Đây là tôi. Ờ, không, đây mới là tôi. Tôi năm nay 29 tuổi, là một lính cứu hỏa đã nhiều năm kinh nghiệm, đang cùng bạn gái lên kế hoạch về một đám cưới trong mơ. Nhưng vì một tai nạn mà không hiểu thấu, từ một người luôn đối mặt với những ngọn lửa dữ dội biến thành một kẻ cầm giáo, chống lại từng đợt sắc sống, thứ chỉ có trong những bộ phim kinh dị. Và càng đáng sợ hơn khi chính tôi vừa trải qua một cái chết đầy ám ảnh. Thế nhưng giờ tôi vẫn đứng đây, chiến đấu trong mờ mịt, hoang mang hạ gục từng sắc sống để giành lấy cơ hội sống sót cho bản thân. Tất cả bắt đầu khi tôi thức dậy trong căn hộ của tôi. Là một lính cứu hỏa, việc rèn luyện thể lực hàng ngày là điều bắt buộc. Và tôi đã duy trì thói quen này suốt 7 năm qua. Có lẽ nhờ đó, nhiều lần tôi đã tránh được nguy hiểm trong những lần làm nhiệm vụ. Sau khi tập luyện, tôi tắm qua một chút, rồi ăn bữa sáng. Ăn xong, tôi thay quần áo để chuẩn bị đi làm. Trong khi chờ thang máy, tôi suy tính thêm về các dự định trong tương lai, rồi nhớ tới vị hôn thê, cô gái với mái tóc dài qua eo cùng chiếc váy áo trắng thướt tha không gió. Bất chi bất giác tôi mỉm cười ngây ngô rồi bước vào thang máy mà không để ý rằng cánh cửa thang máy chỉ mở có một bên. Bất chợt tôi cảm thấy bước chân hụt hẫng và cơ thể rơi xuống khoảng không. Tôi rơi tự do từ tầng 29, những tiếng gió vun vút qua tai. Trước mắt toàn là một mảng tối đen, tay chân tôi căng cứng, suy nghĩ trở lên trống rỗng, ý thức cứ dần mờ nhạt. Không rõ qua bao lâu tôi từ từ mở mắt. Đây, đây là đâu? Còn tôi là ai? Tôi mê man sắp xếp lại những suy nghĩ hỗn loạn trong đầu, rồi giật mình kiểm tra lại toàn bộ cơ thể. Và tất nhiên rồi, khi đã có thể đứng lên mà không có bất kỳ khó khăn gì, thì rõ ràng cơ thể tôi vẫn còn nguyên vẹn. Tôi day day huyệt thái dương có chút đau nhức, nghĩ rằng mình vừa trải qua một cơn ác mộng. Nhưng ngôi nhà lạ lẫm này là sao? Tôi nhìn quanh cố máy móc ký ức để tìm một câu trả lời. Chỉ là càng nghĩ thì ký ức càng là một mảng trống rỗng. Khi còn đang vào đầu bứt tai, trước mặt tôi đột nhiên hiện lên những dòng chữ lơ lửng. Chúng chào mừng tôi đến với thế giới này và yêu cầu tôi phải vượt qua 44 đợt sắc sống thì mới đưa tôi trở về thế giới cũ. Tôi ngây ngẩn nhìn những dòng chữ trước mắt, tưởng chừng như mình chưa tỉnh mộng. Do dự vài giây, tôi giơ tay tự tát thẳng lên mặt. Cơn đau rát khiến tôi nhận ra đây không phải là mơ, nhưng nó lại càng khiến tôi hoang mang hơn. Vậy việc tôi bị rơi trong thang máy là mơ hay thực? Còn xác sống sẽ không phải là những thứ trong các bộ phim tôi đã xem đó chứ? Vẫn chưa thể tin những gì đang xảy ra, tôi vội lao ra ngoài, chạy thẳng vào rừng, hòng khám phá thực hư của trò lừa đảo trước mắt. Nhưng chưa đi được bao xa, tôi bị ngăn lại bởi một màn chắn tối đen cao không thấy điểm cuối. Chưa bỏ cuộc, tôi men theo màn chắn, cố tìm lối thoát. Càng đi tôi càng nhận ra mình đã bị nhốt trong một ô vuông rộng lớn, tạo lên bởi 4 màn chắn vô hình, không lối thoát. Tôi thở gấp dừng lại tại vị trí có đầy những dấu chân của chính mình hằn sâu trên đất, rồi lại tìm đủ mọi cách để phá vỡ màn chắn trong sợ hãi. Thế nhưng dù tôi bất chấp dùng cả cơ thể đánh đổi và cho đến khi thoát lực ngồi trên đất, màn chắn này cũng không có một chút ảnh hưởng. Hít từng ngụm khí lớn, tôi mệt mỏi nhắm mắt mặc kệ tất cả để nghỉ ngơi. Một căn nhà giữa rừng với màn chắn xung quanh, cùng thời gian đang đếm. Chờ đã, dường như tôi đã quên mất một thứ quan trọng. Thời gian, phải rồi, là xác sống. Mở mắt lần nữa, tôi thấy mình lại đứng trong căn nhà trước đó, với cơ thể không có bất kỳ một vết thương. Nhưng sự đau đớn cùng cực và sợ hãi khi cái chết đang đến vẫn quanh quẩn trong tâm trí. Tôi cảm thấy mình có lẽ sắp phát điên, đã không thể phân biệt được đâu là thực, đâu là mơ. Ngay lúc này một lần nữa, dòng chữ lại hiện lên trước mắt tôi. Chúng thông báo rằng tôi đã chết một lần. Nhìn dòng chữ, tôi trở lên trầm mặc. Nếu không phải vấn đề ở tôi, vậy thế giới này có lẽ phải hay không đã trở nên điên khùng. Từ bao giờ chết còn có thể đếm được số lần trải qua. Dù mọi việc đang diễn ra một cách khủng điên, nhưng vì mạng sống tôi thà tin chứ không thể không tin. Nếu là mơ, tôi không muốn mình phải trải qua một ác mộng. Còn nếu đã là thật, vậy sống sót chẳng bao giờ là sai. Sẽ chẳng có ai vì kiểm chứng điều này mà lại vươn cổ ra cho lũ kia cắn xé. Nếu đã không thể chạy khỏi đây, vậy tôi sẽ tìm cách sống sót cho đến lượt sắc sống cuối cùng. Có lẽ đến lúc đó tôi mới có thể biết được nhiều hơn về những gì đang xảy ra.
Sau khi tự trấn an, tôi bắt đầu lục lọi tất cả tủ kệ trong căn nhà để tìm thứ có ích. Hẳn nhiên, thứ có ích với tôi bây giờ là thứ có thể bảo vệ bản thân trước lũ xác sống đang tới từng đàn. Với thanh lon bột 5 năm trên tay, tôi ra khỏi nhà đối mặt với xác sống mà những dòng chữ kia đề cập tới. Nó dường như đúng với những gì tôi đã nghĩ, miệng đầy vết máu khô, phát ra những tiếng rên rỉ khàn đặc. Chúng kèm khát máu thịt tập tễnh, lao tới bất chấp vồ lấy tôi. Tôi hạ gục hai con xác sống không chút do dự, cũng không ngập ngừng hoặc sợ hãi. Có chăng cũng chỉ là một chút hoảng loạn vì không quen. Có lẽ rối loạn giữa hư và thực đã khiến tôi tiếp nhận tình huống này một cách dễ dàng hơn. Lúc này trời đang là giữa đêm, xung quanh đều bị bao phủ bởi một màn tối. Đâu đó vang lên những tiếng xào xạc từ tán cây, xen lẫn khi có khi không tiếng bước chân nặng nề của thứ đã không còn là con người. Cũng may ngôi nhà vẫn còn có điện để sử dụng và đèn tường xung quanh cũng giúp xoa dịu những ám ảnh trong rừng tối. Bằng không, nơi đây đã không còn là một thử thách mà là một chôn của những kẻ được chọn. Men theo đường mòn tới nhà kho cách đó không xa, tôi lấy được một thanh gậy sắt thay thế cho thanh lăn bột bằng gỗ trên tay. Rồi được dịp thử luôn thanh gậy sắt vừa mới lấy được với vị khách đang gõ cửa sổ, chào đón tôi quay trở lại căn nhà. Kết thúc đợt sát sống thứ nhất, tôi nhận được một ít tiền và kinh nghiệm. Ngoài ra, tôi chỉ có 2 phút để nghỉ ngơi trước khi đợt sát sống tiếp theo lại tới. Nhìn thấy tiền, tôi mới nhớ ra và mở cửa hàng để xem tôi có thể mua được những gì ở bên trong. Lướt qua một lượt danh sách các vật phẩm. Trong một vũ khí, tôi nhìn thấy vài loại súng và đạn. Để sống sót đến cuối cùng thì đây sẽ là thứ vũ khí tôi phải có. Thế nhưng giá của nó không phải mấy đồng tôi vừa kiếm có thể mua được. Còn ở mục thực phẩm, nhìn xong giá tôi chần chờ một thoáng, rồi đưa ánh mắt ra đám cỏ và vỏ cây trên những thân cây gần đó. Trong đầu thì cân nhắc liệu có cần thiết phải tiết kiệm cả tiền ăn hay không đây. Khi thời gian của đặc sắc sống thứ hai sắp đến, tôi nhìn một lượt cây cối xung quanh rồi quyết định sử dụng số tiền đang có mua một cây rìu để chặt cây mở rộng tầm nhìn và tiện thể chế tạo giáo gỗ làm vũ khí. Bởi tôi cảm thấy tấn công lũ sắc sống bằng giáo từ khoảng cách xa sẽ để cho tôi an toàn hơn. Những mũi nhọn của giáo cũng giúp tôi giết chúng một cách dễ dàng. Và đúng như vậy, tôi giết chúng khá dễ dàng với chiếc giáo cầm trên 2 tay. Tận dụng tốc độ và mũi nhọn của giáo, tôi nhắm thẳng vào đầu từng con xác sống trong đợt tấn công mới. Nhưng còn an toàn hơn thì chưa chắc. Vết thương lớn trên bàn tay khiến tôi hoảng sợ. Lóng ngóng tìm trong cửa hàng các đồ sơ cứu nhưng không thấy. Nên tôi phải xé chiếc tất băng tạm cầm máu cho vết thương. Bàn tay bị thương ảnh hưởng rất lớn tới việc tiếp tục chiến đấu với lũ xác sống nên khiến cho tinh thần của tôi bỗng chốc sa sút. Thế nhưng vì sống sót, tôi cố gắng gạt tất cả khỏi đầu để tiếp tục giơ mũi giáo lao thẳng về phía trước. Số lượng xác sống ngày càng nhiều khiến cho tôi càng hoảng loạn. Chân tay luống cuống đập mặt thẳng vào tường, rồi bật ngược ra sau, giống như một con gà đã vặt sạch lâu nhảy thẳng vào mồm xác sống cạnh đó. Cơn đau từ vết thương và nỗi sợ hãi cùng cực đôi khi khiến cho con người ta mất dần lý trí. Việc đáp trả không suy nghĩ đã khiến cho tôi thiếu chút nữa bị một con xác sống cạnh đó bắt được. May mắn tôi đã kịp thoát ra xa, nhưng trong cái rủi nó còn có cái xui. Vẫn chưa kịp tỉnh hồn từ cái ôm hụt vừa rồi thì tôi lại bị một con xác sống khác ngáng chân, khiến tôi cắm thẳng về phía trước, chân bị rách một vệt dài. Giáo văng khỏi tay. Khi bật dậy thì bước đi đã trở lên tập tễnh. Chiến đấu với lũ xác sống trước đó đã không hề dễ dàng thì nay lại càng khó khăn hơn. Vết thương ở tay khiến cho những lần tấn công của tôi mất đi sức lực, còn vết rách ở chân lại khiến cho việc di chuyển tránh né ngày càng vô vọng. Để rồi điều đáng sợ nhất đã xảy ra. Một tiếng la thất thanh trở thành lời chăn chối vang vọng quanh rừng. Giật mình tỉnh lại một lần nữa, mọi thứ xung quanh đều trở về nguyên trạng. Chỉ có tâm trí tôi vẫn bị những hàm răng nhuốm máu hành hạ. Tôi hít sâu để cố gắng trấn tĩnh những sợ hãi. Rồi những dòng chữ lại hiện lên trước mắt nói rằng tôi đã chết lần 2 và lần này là cơ hội cuối cùng của tôi. Nhìn hết dòng chữ, cơ thể của tôi hơi run rẩy. Lỗi sợ hãi vừa giảm đi giờ lại bùng phát dữ dội. Nhưng dần dần tôi chợt nhận ra, chết đã không phải là thứ gì quá xa lạ đối với tôi. Một kẻ đã 2 lần trải qua cái chết, vùng vẫy trong thế giới hư và thực đan xen. Có khi cái chết cũng không đáng sợ đến như thế. Hít sâu thêm lần nữa, tôi lại tiếp tục chạy đua với thời gian để kiểm tra tủ kệ trong nhà. Mọi thứ bên trong các tủ kệ đã không giống như lần trước. Lần này tôi cầm trên tay một chiếc cờ lê, hạ gục vài xác sống trong khi trời bắt đầu đổ mưa.
Khi đủ tiền, tôi lại mua một chiếc rìu để chặt cây, chế vài giáo gỗ bằng con dao lấy được từ trong bếp. Cầm giáo gỗ trên tay, lần này tôi xông về phía trước mạnh mẽ hơn, nhanh chóng hạ sát con xác sống thứ nhất, rồi ngã sấp mặt cạnh con thứ hai. Rõ ràng nền đất ở đây không được bằng phẳng, khiến những bước chân của tôi đã đều sai hướng. Trong khi khuôn mặt của tôi cày trên mặt đất, thì trong đầu đột nhiên nảy ra một ý tưởng mới để giúp cho tôi có thật nhiều thời gian nghỉ ngơi giữa mỗi đợt tấn công của xác sống. Cụ thể là tôi giữ lại một con để nó tiếp tục đập phá ván gỗ trên cửa sổ mà tôi vừa gia cố trước đó. Nếu tôi không tới gần từ phía sau, nó sẽ cố phá hết ván gỗ rồi mới tìm tới mục tiêu tiếp theo. Thế nhưng khi ván gỗ bị phá gần hết thì tôi sẽ lại đóng thêm ở phía đối diện. Như thế nó sẽ chẳng bao giờ có thể phá xong. Mà đợt xác sống tiếp theo sẽ không thể xuất hiện nếu tất cả xác sống trước đó chưa được dọn dẹp hết. Như vậy tôi có thêm rất nhiều thời gian để suy tính và chuẩn bị. Trong khi chặt cây, cưa gỗ và gia cố thêm cửa sổ, cơ thể của tôi ra nhiều mồ hôi và tiêu hao rất nhiều năng lượng, khiến cho tôi cảm thấy đói khát. Vào trong bếp tìm kiếm thì tôi chỉ thấy một ít đồ ăn, nên tôi đành phải mua nước trong cửa hàng với giá 20 đồng một chai, gần bằng 1/10 số tiền tôi đang có lúc này. Điều an ủi tôi bây giờ là ít ra tôi vẫn có thể tiết kiệm được tiền mua đồ ăn cho vài bữa. Sau một khoảng thời gian bận bịu, cuối cùng việc gia cố ván gỗ cho tất cả cửa sổ quanh nhà cũng đã xong. Tôi lại tiếp tục chặt bớt cây để mở rộng tầm nhìn và cũng là để có không gian rộng hơn, giúp tôi dễ dàng quan sát và tránh lé lũ xác sống. Đến khi dạ dày réo inh ỏi, tôi lại vào bếp lấy thức ăn nhét đầy bụng mà không màng tới mùi vị của nó. Nhìn thấy chiếc lồi nhỏ trong tủ, tôi liền đem ra ngoài, đặt dưới đất để hứng nước mưa. Ngoài đun sôi để uống, tiết kiệm được một chút tiền, tôi còn dùng để khử trùng băng vải, chuẩn bị sẵn cho việc băng bó vết thương. Tiếp tục chặt cây không bao lâu thì rìu trên tay đã hỏng. Tiền còn lại thì không đủ để mua cái mới, sửa thì càng đắt hơn, nên tôi đã hạ lốt con xác sống còn lại để kết thúc đợt tấn công và nhận thêm tiền thưởng. Đúng lúc này, cơ thể tôi dần có dấu hiệu mỏi mệt, cơ bắp toàn thân uể oải, thiếu sức lực. Hiển nhiên đây là dấu hiệu của cơ thể yêu cầu tôi cần phải ngủ để nghỉ ngơi, hồi phục cả tinh thần lẫn thể xác. Thế nhưng trong tình huống hiện tại, tôi không có đủ thời gian để ngủ, và kể cả là có thời gian đi chăng nữa thì tôi cũng không dám ngủ, bởi lẽ nếu nhắm mắt có thể tôi sẽ chẳng bao giờ mở ra được nữa. Vậy nên tôi mở ra cửa hàng, cắn răng mua cho mình một hộp cà phê, rồi mở lắp ăn sống một phần bột chưa pha. Dù không dễ nuốt nhưng cũng khiến tôi tỉnh táo hơn để ngăn trở đợt xác sống tấn công tiếp theo. Có điều tỉnh táo còn chưa đủ để đối diện với chúng. Tâm lý hoảng sợ trước đám đông xác sống luôn xuất hiện mỗi khi chúng áp sát tới gần tôi. Nó khiến cho tay chân tôi run rẩy khó kiểm soát. Bất đắc dĩ tôi phải tiếp tục mua thêm thuốc chống hoảng loạn rồi uống liền vài viên để ổn định tâm trạng của mình. Khi cả tâm trạng và cơ thể ổn định, tôi tiếp tục dùng những giáo gỗ sắc nhọn càn quét hết xác sống. Và lại lần nữa giữ lại một con, gõ gõ bên cửa sổ tạo lên một bản giao hưởng kinh dị giữa đêm. Khi lại có thời gian để chuẩn bị, tôi vào trong bếp mua vài chiếc cốc từ cửa hàng rồi bắt đầu pha cà phê để thành thơi uống. Lúc cơ thể đã hoàn toàn xua đi mệt mỏi, tôi vẫn pha thêm vài cốc để có thể uống bất cứ khi nào cần. Pha xong tôi lại giơ lên giáo, tiếp tục đâm chọc không ngừng nghỉ. Từng thế ma lần lượt đổ xuống cho đến khi tiền thưởng của tôi tích lũy được gần 800. Tôi tiếp tục mở ra cửa hàng và từ những gì hiểu biết về súng, tôi đã quyết định mua một khẩu shotgun và 12 viên đạn. Bởi các loại súng khác khi tính kỹ dường như càng bắn tôi càng lỗ. Cho đến cuối cùng tiền thưởng sẽ không bù được tiền đạn. Thêm nữa, với kỹ năng sử dụng súng như tôi, ngoài shotgun cũng chả thể dùng được loại nào khác. Với shotgun mỗi lần bắn tôi có thể giết được tối đa 4 xác sống cùng lúc. Nhưng để nâng cao cơ hội này tôi cần phải có kỹ năng dùng súng tốt hơn. Tuy nhiên kể cả với kỹ năng cấp 0 hiện tại thì tôi vẫn có thể giết xác sống mà không lo thiếu đạn. Những phát súng đanh thép khiến cho việc chống trả lại lũ thây ma lúc này dần trở lên dễ dàng hơn trước. Và càng bắn giết, kỹ năng của tôi càng thuần thục hơn. Tiền thưởng nhận được cũng ngày càng nhiều. Đến lúc này tôi đã không cần phải lo lắng về đồ ăn và thức uống hay thuốc men đạn dược. Nếu cứ tiếp tục như vậy, cơ hội vượt qua thử thách để trở về với thế giới cũ của tôi ngày càng lớn. Với thể lực tốt, cộng thêm lũ xác sống chậm chạp thì chỉ cần tôi cẩn thận tránh né, hẳn là bản thân sẽ an toàn cho đến đợt thây ma cuối cùng. Ngay khi đang vui vẻ với những suy nghĩ lạc quan, tôi phải trả giá cho một giây bất cẩn lúc đang tìm thuốc uống mà quên mất phải quan sát phía trước.
Dù đã kịp vùng ra để chạy thoát, nhưng vết cắn trên cổ khiến tôi trở nên sợ hãi. Mồ hôi lạnh thấm ướt lưng, thể xác và linh hồn dường như đã tách ra một thoáng. Vội uống một thuốc giảm đau, sau khi đã băng lại vết thương, tôi áp chế sợ hãi rồi tiếp tục nổ súng. Nhưng giờ đã không còn sự sao nhãng, lạc quan cũng đã biến mất không còn một mảng. Thay vào đó là lo lắng bất an khi nghĩ đến bản thân có thể đã bị lây nhiễm và bất cứ lúc nào cũng có thể biến thành một con xác sống trước mắt. Chỉ hy vọng tôi có thể vượt qua đợt thế ma cuối cùng trước khi điều này xảy ra. Có lẽ lúc trở về thế giới cũ, cơ thể của tôi sẽ không còn những vết thương và thứ virus ghê tởm này nữa. Dù thế nào, đây cũng là hy vọng duy nhất để tôi có thể dựa vào và trèo chống bản thân tiếp tục với hành trình sống sót. Khi kỹ năng sử dụng súng của tôi đã tốt hơn, tôi mua thêm khẩu súng lục M9 ráp ở thắt lưng, chuyên dùng để hạ sát những xác sống đơn lẻ. Ở giai đoạn này, việc dọn dẹp xác sống vẫn khá dễ dàng. Tuy nhiên, khoảng trống để tránh né đang dần thu hẹp bởi số lượng xác sống tăng dần, khiến cho vòng vây xung quanh căn nhà ngày càng dày đặc. Nếu cứ tiếp tục như thế, nguy hiểm cho tôi sẽ tăng dần. Nên để làm chậm quá trình này, tôi lại tiếp tục để lại một con thây ma, rồi mua rìu chặt cây xung quanh nhà, mở rộng thêm khoảng trống. Tuy đây chỉ là giải pháp tạm thời, nhưng nó cũng giúp giảm bớt nguy hiểm cho những đợt tấn công trước mắt. Sau khi chặt hỏng vài chiếc rìu, khoảng trống quanh nhà đã rộng rãi hơn. Tôi lại tiếp tục với việc bắn giết lũ thây ma hết đợt này đến đợt khác. Khi ngón tay của tôi đã tê dần và tiền thưởng tích lũy đã gần đủ 20.000, tôi mua một lúc 9 khẩu súng trường M16, mục đích là để lấy nhiều băng đạn để sử dụng súng cho hiệu quả. Rồi tôi mua thêm đạn và lắp đầy cả 9 băng. Mỗi băng đạn chứa tới 30 viên. Với 9 băng đạn thì tôi đã có tổng cộng là rất nhiều đạn để sẵn sàng bắn mà không phải mất nhiều thời gian nạp đạn trong khi càn quét lũ thây ma. Với 9 băng đạn này và kỹ năng sử dụng súng ở mức 6 thì tốc độ bắn hạ xác sống của tôi sẽ nhanh hơn đáng kể. Có điều tiền thưởng từ việc giết xác sống không bù được số tiền mua đạn, nên mỗi khi cả 9 băng đạn bắn hết, tôi lại rút shotgun ra càn quét nốt số thây ma còn lại để cân đối lại một chút thu chi. Không chỉ hao phí tiền cho đạn mà bản thân khẩu M16 cũng rất nhanh hỏng. Được cái là tôi còn rất nhiều khẩu M16 khác vứt giữa nhà, nên chỉ cần súng gần hỏng tôi lại thay thế ngay một khẩu mới. Cứ như vậy trải qua thêm nhiều đợt xác sống, càng về sau số lượng của chúng lại càng nhiều hơn. Việc tránh né để không bị cắn ngày càng khó khăn và nguy hiểm. Đến hiện tại, số lượng xác sống đã đủ vây kín xung quanh ngôi nhà với mật độ dày đặc hơn. Nguy hiểm nhất là ở thời điểm ban đầu của mỗi đợt tấn công, khi đàn thây ma từ mọi phía xung quanh di chuyển thu hẹp vòng vây tới ngôi nhà. Tôi phải chạy ra ngoài tìm những kẽ hở giữa chúng để lách mình thoát khỏi vòng vây, rồi tìm cho mình một khoảng trống để có thể vừa lùi vừa bắn mà không bị chúng bao quanh. Nếu vẫn chưa có được khoảng trống như vậy thì tôi lại chạy thẳng vào rừng, đi sâu vào trong rồi vòng lại ra phía sau đàn xác sống để tiếp tục nổ súng. Đến lúc này tôi đã bỏ đi tâm lý hưởng thụ những tách cà phê nóng hổi. Trước ranh giới giữa sống và chết, tôi loại bỏ sự mệt mỏi bằng cách nhanh chóng hơn. Đó là nhét thẳng bột cà phê vào mồm, ngược cổ, đổ thêm chút nước, xúc miệng vài cái rồi luốt thẳng vào dạ dày. Ngoài một chút dùng mình, có lẽ nó sẽ để lại cho tôi một ít di chứng về sau. Nhưng hiện tại tôi cũng không thể để ý được nhiều đến như thế. Những nguy hiểm cứ lặp lại liên tục với tần suất dày đặc hơn khi số đợt tấn công của xác sống tăng dần tới điểm cuối. Việc lách mình tìm đường thoát ngày càng trở nên khó khăn. Nhiều khi tôi phải sử dụng súng bắn vội vài phát để đục thủng vòng vây rồi phóng mình qua lúc khoảng trống đang nhanh chóng thu hẹp. Khi các loại súng đã nhiều lần thay mới và số đạn tiêu hao tôi đã không thể đếm, cũng là lúc thi thể nằm ngổn ngang chồng chất, chẳng khác gì một núi thây biển máu với mùi vị tanh lồng bốc lên khắp nơi. Việc ăn uống bên cạnh những xác chết giờ đây đã trở nên quen thuộc, hay cả việc ngồi nghỉ ngơi, nếu chân không đạp lên một cái xác nào đó, tôi lại cảm thấy thiếu mất thứ gì. Tưởng chừng như tôi sẽ cứ thế yên ổn vượt qua cơn ác mộng này, thì ở đợt xác sống thứ 43, với kỹ năng sử dụng súng cấp 7 và trong khoảng cách chưa đến 1 mét, tôi đã bắn trượt một thây ma ngay trước mắt. Và để cảm ơn, nó đã ôm chầm lấy tôi, hàm răng sắc nhọn tìm tới vết cắn ở cổ trước đó, ngoạm thật chặt, rồi giằng xé ra một mảng lớn, máu trong cổ bắn thành tia, thẳng vào miệng một con thây ma khác đang há ra chờ sẵn. Cố gắng chịu đựng cơn đau, tôi đẩy nó ra xa rồi lách mình chạy khỏi đó, vừa chạy vừa xé một mảnh áo băng vội lên cổ để máu không còn tuôn xối xả.
Vết thương ở cổ giờ càng trầm trọng hơn, nhưng tôi cũng không thể làm gì khác ngoài việc uống giảm đau rồi tiếp tục xả súng vào lũ xác sống đang bám sát phía sau. Nhưng có vẻ như tình trạng sức khỏe đã ảnh hưởng tới phản ứng và phán đoán của tôi. Lên một lần nữa tôi lại bị lũ thây ma tóm lấy. Phải dùng hết sức lực của bản thân tôi mới có thể giãy giụa thoát ra khỏi chúng, nhưng vẫn không tránh khỏi hai vết thương nặng ở tay và ở lưng. Một lần nữa tôi vẫn có thể sống sót từ miệng của lũ quái vật đói khát kia, nhưng tình trạng cơ thể thì càng lúc càng tồi tệ hơn. Thứ đang chống đỡ cho tôi không cảm thấy tuyệt vọng, có lẽ là đợt xác sống cuối cùng cũng đã tới. Chỉ cần gắng gượng vượt qua thì tôi có thể trở về với thế giới yên bình trước kia. Tôi thả lao vào ngọn lửa lớn cũng còn hơn phải ở đây để lũ gớm ghiếc kia hành hạ sống không bằng chết. Vực lại chút tinh thần, tôi nhét đầy một bụng thuốc để xua đi tất cả, rồi mới bắt đầu đối diện với đợt xác sống quyết định này. Cho đến khi con xác sống cuối cùng ngã xuống, cũng không có thêm bất ngờ gì khác xảy ra. Tôi đã chính thức vượt qua tất cả đợt tấn công của xác sống với cơ thể chồng chất vết thương. Với 2 lần trải nghiệm qua cái chết, rốt cuộc tôi đã có thể buông lỏng cả tinh thần lẫn thể xác để thực sự thở ra một hơi nhẹ nhõm. Mang theo thấp thỏm và chờ mong, tôi ngồi trên ghế chờ đợi một kết thúc cho hành trình kinh hoàng mà tôi không bao giờ muốn trải qua thêm một lần nào nữa. Và rồi những dòng chữ cũng hiện ra trước mắt. Chúng thông báo tôi đã vượt qua thử thách và giờ tôi có thể lựa chọn quay trở về thế giới của tôi hoặc tiếp tục thử thách tại một thế giới khác. Còn có thể lựa chọn nào khác nữa cơ chứ? Hẳn nhiên tôi muốn trở về. Dù có đang làm mộng hay ảo, tôi cũng muốn kết thúc cái hành trình này ngay lập tức. Tôi muốn trở về thế giới tôi từng sống, nơi không có những xác chết biết đi, nơi tôi ngủ và có thể tỉnh lại, không sợ hãi lo lắng từng giây, không phải căng mình đi trên ranh giới giữa sống và chết. Hãy cho tôi trở về với gia đình bè bạn, với tình yêu đang kết trái.